khi em lớn, vui biết bao vì được đi muôn nơi, không phải đi về nhà trước 10 giờ tối. Em lớn rồi mà. Khi em lớn, trước mắt em là bầu trời trong xanh, em cứ vô tư chạy đi thật nhanh, nào có biết rằng ngày em lớn em sẽ nhớ đâu hơn bây giờ. Đời đâu giống đôi vần thơ, em nhận ra thế gian ai cũng làm ngờ.